Xin chào các bạn, Hoàng Vân đang bắt đầu với tập 1 của series Nhật ký Elker. Đây là series bao gồm các trích đoạn của nhật ký mà Elker Podcast, một nhà ngoại cảm người Đức, đã ghi chép lại những cảm xúc, suy nghĩ và trải nghiệm của mình trong quá trình được chữa lành bởi thầy thông qua phương pháp đặc biệt bằng điện thoại. Như chúng tôi đã chia sẻ trong series Yêu thương chữa lành, đây là một phương pháp không sử dụng thuốc, không cầu cúng, không tiếp xúc và hoàn toàn miễn phí. Nội dung trong tập này được trích từ nhật ký của bà Elker, ghi ngày 17 tháng 8 năm 2020. Đây là lúc mà sức khỏe của bà đang đà tiến triển và cũng là lúc mà bà đặt ra nhiều câu hỏi nhất. Chúng tôi chọn trích dẫn ngẫu nhiên chứ không theo trình tự ngày tháng như trong nhật ký. Xin mời các bạn cùng đón xem. Bà Lan thân yêu, tôi rất cảm động trước sự quan tâm của thầy. Thầy đã chữa lành trái tim tan vỡ của tôi. Đó là một sự đồng cảm mãnh liệt khiến tôi bật khóc. Ví dụ như những đứa trẻ Việt Nam bị ném bom napalm. Và bây giờ khi tôi viết điều này, tôi cảm thấy nước mắt của mình đang lăn dài trên má. Bà Elker thân yêu nhất, thầy gửi phản hồi cho bà. Thầy rất quan tâm đến thể chất, nỗi đau và tinh thần của bà. Theo thầy, bà đang đi tìm câu trả lời mà cả loài người đang tìm kiếm lời giải thích. Tại sao con người có bệnh và có bệnh không chữa được? Tại sao mọi người sợ bệnh tật và một số người không thể vượt qua nỗi sợ hãi đó? Câu trả lời rất đơn giản, đó là chúng ta là những con người được thiết kế để hoàn thành phần còn thiếu trong môi trường sống của chính chúng ta. Vì vậy, mọi người phải trải qua tất cả các phần còn thiếu để hoàn thành chúng. Phần còn thiếu có thể là niềm vui, hạnh phúc, nhưng chủ yếu và phổ biến là nỗi đau và sự mất mát qua vật chất, tức là qua cơ thể con người. Vì vậy, con người luôn có xu hướng ngẩng cao đầu, vươn lên và vượt qua những trải nghiệm đó. Thầy nhấn mạnh một chân lý rất đơn giản, hành động mang lại hạnh phúc cho mọi người để không có gì phải sợ hãi. Trong cuộc sống, để trải nghiệm và hoàn thiện bản thân, những người có tấm lòng rộng mở luôn có ý thức giúp đỡ người khác bằng khả năng, sức khỏe, trí tuệ của mình với những mức độ khác nhau. Tùy theo khả năng, sức khỏe của mỗi người mà đó là con đường dẫn đến hạnh phúc và xóa tan nỗi sợ hãi. Khi còn là một đứa trẻ, Hitler đã bị tổn thương và nỗi sợ hãi của ông ta không bao giờ được chữa lành. Vì vậy, ông ta đã tạo ra một đất nước bạo lực, giết người và khủng bố dựa trên nỗi sợ hãi. Khi tôi thực hiện khóa đào tạo của mình, tôi đã tham dự một hội thảo với rất nhiều thực tập sinh Israel. Chúng tôi đã cùng nhau thiền và cuối cùng người Đức và người Israel đã đến với nhau và ôm hôn nhau và rất nhiều sự tha thứ đã diễn ra. Sau đó tôi đã lên sân khấu với giáo viên của mình và nói với họ rằng khi chiến tranh kết thúc, tôi là một đứa trẻ nhỏ xíu. Như vậy, theo thầy, dù trong Kinh Thánh hay Kinh Phật, cốt lõi của quá trình phát triển là chúng ta phải hành động để mang lại hạnh phúc cho tất cả mọi người. Vì vậy, thầy nhắc bà đừng sợ hãi vì mặt trái của nỗi sợ hãi là hạnh phúc. Hay nói cách khác, cần hành động mang lại hạnh phúc. Mang lại hạnh phúc cho tất cả mọi người để không sợ hãi. Nếu bà hiểu chính xác điều đó thì bà có thể làm những công việc mà thầy cần bà làm là mang lại hạnh phúc cho mọi người. Và đối với bản thân, hành động mang lại hạnh phúc cho mọi người chính là cách bà loại bỏ nỗi sợ hãi về bệnh tật, chiến tranh và những cuộc tấn công khác trong cuộc sống. Nếu bà hiểu được điều này, bà sẽ có thể làm được bất cứ điều gì, đặc biệt là đi theo con đường của thầy đang bước đi, mà cũng là con đường mà bà đã chọn. Thực tế, nỗi sợ hãi khiến cho con người ta có những hành động không đúng đắn và để lại những hậu quả đáng sợ. Bà biết đấy, trong Thế chiến thứ hai, vì nỗi sợ hãi mà người Do Thái phải chịu thảm họa đau thương. Ngược lại, Việt Nam của chúng tôi là một quốc gia nhỏ bé, nằm cạnh một cường quốc nhưng vẫn có thể đứng vững và vươn lên trong suốt chiều dài lịch sử. Vậy bà nghĩ điều gì làm nên điều đó? Nếu nhân dân tôi sợ hãi, thì làm sao chúng tôi có thể có đất nước Việt Nam ngày nay? Theo thầy, nếu bà không trải qua hết những đau đớn, buồn bã, mất mát thì bà sẽ không hiểu hạnh phúc là gì và càng không hiểu điều gì mang lại hạnh phúc cho mọi người. Luôn luôn khi tôi gặp người Do Thái hoặc người Israel, tôi cảm thấy kinh ngạc và tội lỗi. Tôi nói với họ rằng tôi đang mang trong mình cảm giác tội lỗi và xấu hổ này, và việc nói to lên và cảm nhận lại nó là một điều rất lành cho tôi.
Vào cuối buổi học đó, nhiều người trong số họ đã đến ôm tôi và tôi cảm thấy rằng tôi đã nhận được sự tha thứ cho tất cả những người Đức từ tất cả người dân Do Thái. Đó cũng là một thời khắc lịch sử, đó là một thời gian trước đây. Thầy đã chữa bệnh cho tôi và giúp đất nước tôi xóa bỏ gánh nặng đau thương. Tôi tự hỏi bản thân, tại sao nỗi đau thể xác này vẫn tiếp diễn bất chấp cả tình yêu thương và lòng từ bi của thầy? Theo thầy thì với việc trải nghiệm nỗi đau, bệnh tật và tổn thương tinh thần của bà từ cuộc chiến tranh và nỗi buồn đau qua hình ảnh của trẻ em Việt Nam bị bom napalm, khi thầy chuyển tình yêu thương của thầy nhằm chữa lành vết thương của bà, lúc đấy bà mới cảm thấy hạnh phúc thực sự. Tôi đã thấy những giọt nước mắt lăn dài trên má bà mỗi khi thầy chữa bệnh cho bà. Tôi xúc động biết rằng hơn ai hết, bà đã thấu hiểu tình yêu, niềm hạnh phúc qua nỗi đau của mình, của dân tộc và mong muốn vượt qua nỗi đau ấy, cùng trút gánh nặng lịch sử của đất nước mình. Nhờ đó, bà đã thấu hiểu và nhận trọn vẹn năng lượng yêu thương của thầy. Tôi hiểu rằng tôi nên chấp nhận nó mà không phản kháng, miễn là nó còn ở đó, và tiếp tục giúp đỡ và hỗ trợ mọi người và làm cho họ hạnh phúc. Bông sen ở giữa ngôi nhà tôi đang sống đã giúp ích rất nhiều. Mọi người dường như trở nên thân thiện và điềm tĩnh hơn bởi họ nhận được tình yêu mà họ vô cùng khao khát. Trong một lần thiền định, tôi luôn nhìn thấy một đám mây đen trên hành tinh trái đất trước khi bao vây. Vì vậy, điều này khiến tôi quên mất nhiệm vụ mà tôi đến đây. Khi bạn nói với tôi, nhiệm vụ của tôi là chứng kiến thầy tái tạo linh hồn của những người lính và những người là nạn nhân của bạo lực, giết chóc và chết chóc, giải tỏa gánh nặng lịch sử, tôi có niềm tin nội tâm biết rằng đó là mục đích của cuộc sống của tôi và cảm thấy rất phù hợp với nó, bất kể tiến trình chữa bệnh của cá nhân tôi là gì. Tôi đã hiểu như vậy đã đúng với lời giải thích của thầy chưa? Thầy nói những điều bà hiểu là chính xác. Thầy giải thích thêm cho bà hiểu rằng theo thầy, con người được thiết kế để trải qua tất cả những nỗi buồn, nỗi đau thể xác. Bà hãy ngẩng cao đầu và đối mặt với nó. Nếu đất nước của tôi, người dân của tôi sợ hãi, chúng tôi sẽ không có được như ngày hôm nay. Lo sợ sẽ bị đánh bại trước sức mạnh của tình yêu quê hương, đất nước và con người. Có được tình yêu thương đó, chúng tôi cũng như bà sẽ không bao giờ sợ hãi. Bà thấy đấy, bằng tình yêu đất nước, yêu Hà Nội, trái tim Việt Nam, trong lịch sử của đất nước, chúng tôi đã chứng minh rằng bằng hành động, việc làm cụ thể với lý tưởng đem lại hạnh phúc, độc lập, tự do, không sợ hãi điều gì, dù là mất mát, hy sinh làm cho nỗi sợ hãi biến mất. Ngược lại, bà sẽ có được hạnh phúc và những thế lực xấu xa, độc ác hay bất kể kẻ thù mạnh đến đâu cũng phải khiếp sợ. Như vậy, thầy muốn nhấn mạnh rằng lịch sử của mỗi dân tộc đều khẳng định một chân lý rằng hành động để mang lại hạnh phúc là cốt lõi của quá trình phát triển, kết tinh ý chí và khát vọng của nhiều thế hệ. Nhưng làm thế nào và liệu bà có thể làm được điều đó như thế nào đây để mang lại hạnh phúc cho mọi người và cân bằng cho tất cả mọi người là vấn đề mà thầy muốn bà chuyển thông điệp để mọi người đoàn kết. Trái đất đang trong quá trình bị hủy diệt bởi sự độc ác, lòng tham, tham vọng ích kỷ của con người. Nếu chúng ta không đoàn kết hành động thì trong tương lai sẽ không còn trái đất cho con cháu chúng ta sinh sống. Bà là một trong những người đã nhìn thấy sự thật này qua quá trình thầy chữa bệnh cho bà và giải tỏa những gánh nặng đau đớn trong lịch sử của Đức, châu Âu, thế giới cũng như Việt Nam. Do đó, bà hãy gửi thông điệp này đến tất cả mọi người, đặc biệt là những người có khả năng tâm linh cao và có đạo đức để đoàn kết với nhau. Mục đích mang lại hạnh phúc phải nhiều người làm và cả thế giới làm, chứ chỉ có mỗi thầy và một vài người và bà thì không thể đạt được mục đích đó. Bà là người có sứ mệnh với chính bà, với đất nước bà, dân tộc Đức và cả loài người này đấy, bà biết không? Thầy rất quan tâm đến bà. Và đây, chút nữa, trong phiên chữa bệnh tới, thầy sẽ chỉ ra cho bà nỗi sợ hãi của bà, ám ảnh bà từ thời thơ ấu, đã làm bà khó vượt qua những nỗi đau đớn trong cơ thể. Còn bây giờ, khi bà nhận được tình yêu thương trọn vẹn của thầy, nỗi sợ hãi sẽ không còn. Bà sẽ hiểu nỗi đau chỉ là phương tiện để bà thấu hiểu và đón nhận năng lượng yêu thương một cách trọn vẹn nhất. Có đau đớn, bệnh tật và niềm yêu thương nhân loại, yêu thương quê hương
đất nước như của bà, thì khi nhận năng lượng yêu thương, bà mới có thể thực sự hiểu thế nào là hạnh phúc và trở thành người có sứ mệnh đem hạnh phúc đến cho mọi người, cho trái đất và cho hành tinh của chúng ta. Đó là một số điều thầy muốn trao đổi với bà. Thầy dành nhiều tình cảm nhất đến cho bà. Hẹn gặp bà trực tuyến ngày hôm nay nhé. Tất cả tình yêu và lòng biết ơn của tôi cảm thấy vô cùng an ủi và tràn đầy niềm vui. Tôi đang gửi và đọc những chia sẻ của chúng ta cho đồng nghiệp của tôi và cho bạn bè. Cảm ơn bà rất nhiều, thầy sẽ rất vui khi biết điều đó. Thầy muốn mời bà và những đồng nghiệp, bạn bè thân thiết của bà đến Việt Nam. Hẹn gặp lại bà. Vì sao con người có bệnh và có bệnh không chữa được? Có lẽ bạn đã tìm được câu trả lời cho câu hỏi này trong video vừa rồi. Quan trọng hơn nữa, chúng ta cũng đã được lắng nghe những lời khuyên mà thầy dành cho bà Elker về cách vượt qua nỗi sợ hãi bệnh tật và các tác động khác trong cuộc sống. Bạn có nghĩ lời khuyên đó cũng dành cho tất cả chúng ta không? Vậy bạn có suy nghĩ gì về nội dung của video này? Hãy chia sẻ với chúng tôi thông qua phần bình luận ở bên dưới nhé. Nếu bạn thấy hữu ích, hãy lan tỏa nó đến nhiều người hơn. Và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới.